Mình muốn giới thiệu với mọi người một chiến thuật mà mình cũng vẫn đang sử dụng ở thời điểm hiện tại. Nó sẽ giúp cho chúng ta đón đầu những xu hướng một cách chính xác nhất, nhanh nhất và sớm nhất. Chào mừng các bạn quay trở lại với Forex, mình là Minh và một lần nữa chúng ta gặp lại nhau trong series về những cái chiến thuật mà mình muốn chia sẻ cho mọi người. Tất cả những cái chiến thuật này được dựa trên kinh nghiệm của mình, dựa trên những học hỏi của mình, cũng như là dựa trên những cái chắt lọc của mình từ những cái chiến lược mình đã tham khảo từ những cái bạn trader khác, từ những cái bạn trader ở trên nước ngoài. Và tất cả những cái điều này là mong muốn của mình để giúp cho mọi người có thể tiếp cận được với thị trường này một cách đơn giản hơn, dễ dàng hơn, nhưng bên cạnh đó nó vẫn thực sự rất là an toàn và nó sẽ giúp cho mọi người hiểu được ngọn ngành cũng như là cách thức vận động của toàn bộ thị trường này. Và trong video ngày hôm nay mình muốn giới thiệu với mọi người một chiến thuật mà mình cũng vẫn đang sử dụng ở thời điểm hiện tại. Nó sẽ giúp cho chúng ta đón đầu những xu hướng một cách chính xác nhất, nhanh nhất và sớm nhất bằng những công cụ chúng ta tưởng chừng như rất là quen thuộc. Đấy là chúng ta sẽ sử dụng Bollinger Band và chúng ta sẽ sử dụng những cái công cụ để đi tìm ra những cái dấu vết của những cái sự tăng trưởng volume ở trong những cái giai đoạn mà có những cái sự đột biến đó. Và cũng như mọi khi, trước khi chúng ta bước vào cái phần nội dung chi tiết thì mình sẽ giới thiệu qua cho mọi người những cái bước của cái chiến thuật này, là chúng ta sẽ cần phải làm những cái bước gì để chúng ta có được những cái điểm entry này, cũng như là chúng ta sẽ có được những cái điểm mà taking profit mà chúng ta kỳ vọng để đem lại lợi nhuận cho chúng ta một cách nhiều nhất. Nhìn chung thì mình sẽ chia chiến thuật này ra làm 3 phần, tương đương với 3 bước phân tích biểu đồ và đặt lệnh. Bước đầu tiên, chúng ta sẽ xác định giai đoạn tích lũy của giá dựa vào chỉ báo Bollinger Band và Bollinger Band Width. Khi giá đã tích lũy, các bạn sẽ thấy thị trường dao động ở mức thấp, tức là Bollinger Band sẽ thu hẹp lại, còn đường Bollinger Band Width sẽ nằm sát với vùng dưới của đồ thị. Bước thứ hai, chúng ta sẽ đi tìm điểm phá vỡ giải Bollinger Band. Để thỏa mãn điều kiện này, các bạn sẽ cần dựa vào vùng hỗ trợ, kháng cự và dùng sự trợ giúp của các chỉ báo dao động có sử dụng yếu tố khối lượng như là MFI hoặc là OBV. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào bước đầu tiên. Vậy tại sao chúng ta sẽ cần phải xác định được giai đoạn tích lũy của giải băng Bollinger Band và làm như thế nào chúng ta có thể xác định được cái giai đoạn này? Và rất là đơn giản, mọi người hãy nhìn trên màn hình và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Nếu thị trường có độ dao động yếu, giá di chuyển theo kiểu sideways và hai giải Bollinger Band di chuyển lại sát nhau hơn thì vùng giá đó được gọi là vùng Bollinger Band thu hẹp. Điều các bạn sẽ cần phải chú ý ở đây chính là trạng thái này sẽ không duy trì trong một thời gian dài mà sẽ rất nhanh được thay thế bởi một xu hướng mới. Cho nên nếu biết cách sử dụng thì có thể đây chính là cơ hội tuyệt vời cho các bạn để kiếm được một khoản lợi nhuận lớn. Và theo kinh nghiệm của mình thì nếu xác định đúng các tín hiệu từ mô hình này, chúng ta có thể ăn chọn một xu hướng mạnh kéo dài. Hơn nữa, tác giả của chính chỉ báo này là John Bollinger cũng đã đề cập rằng đằng sau một vùng giá dao động thấp thường sẽ xuất hiện một vùng dao động lớn. Vì vậy, chúng ta có thể khẳng định rằng vùng thu hẹp của giải Bollinger Band dự đoán được xu hướng tăng giá hoặc giảm giá mạnh mẽ. Một trend tăng sẽ xảy ra nếu có một sự xuất hiện của vùng co hẹp Bollinger Band và sự phá vỡ của giải Bollinger Band trên. Ngược lại, một xu hướng giảm sẽ xuất hiện nếu có vùng thu hẹp Bollinger Band cũng như có sự phá vỡ giải dưới của giải Bollinger Band. Tuy nhiên, như mình đã đề cập ở phần đầu, chúng ta sẽ cần xác nhận lại dao động của thị trường bằng chỉ báo Bollinger Band Width. Tác dụng của chỉ báo này sẽ là đo độ rộng của giải Bollinger Band bằng cách lấy giá trị của giải trên trừ đi giá trị của giải dưới. Nói cách khác, cứ những cặp tiền có độ dao động giá lớn sẽ sử dụng mức Bollinger Band Width ở mức cao, còn những cặp tiền có mức độ dao động thấp Bollinger Band Width sẽ nằm ở gần vùng đáy. Sau khi đã xác nhận xong trạng thái của thị trường, chúng ta sẽ chuyển sang bước 2. Khi giá phá vỡ giải Bollinger Band, khả năng cao là một xu hướng mới sẽ xuất hiện. Nhiệm vụ của chúng ta bây giờ là xác định hướng đi của nó và tìm điểm vào lệnh chính xác. Các bạn hãy nhớ giá phá vỡ giải trên sẽ được coi là xu hướng tăng, trong khi giá phá vỡ giải dưới sẽ được tạo thành một xu hướng giảm. Trước tiên, chúng ta sẽ dùng một vùng kháng cự và hỗ trợ để xác định điểm breakout và tạo thành một xu hướng mới. Giá bứt phá vùng kháng cự và tăng lên sẽ là tín hiệu xác nhận xu hướng tăng. Tương tự, giá đi xuống dưới vùng hỗ trợ sẽ xác nhận tín hiệu về xu hướng giảm. Như trong ví dụ này, mình đang quan sát biểu đồ khung H1 của cặp đô Úc và đô la Mỹ. Các bạn có thể thấy giá thị trường đang dao động khá nhỏ, khiến hai giải trên và dưới của Bollinger Band thu sát lại với nhau. Đồng thời, chỉ báo Bollinger Band Width cũng tạo ra những sóng dao động nhỏ và nằm sát với đáy của biểu đồ. Như vậy, chúng ta có thể khẳng định giá đang trong giai đoạn tích lũy và rất có thể sẽ nhanh chóng có một xu hướng mới xuất hiện. Đến đây thì mọi người hãy nhìn tiếp vào các đỉnh trên biểu đồ rồi vẽ đường kháng cự phù hợp để quan sát xem giá sẽ phản ứng như thế nào với những cái vùng này. Ở đây, các bạn có thể thấy giá đã phá vỡ mức kháng cự bằng một cây nến xanh khá mạnh, chứng tỏ thị trường đã kết thúc trạng thái tích lũy và bắt đầu một xu hướng tăng mới. Đây chính là một cơ hội cho chúng ta thiết lập một lệnh buy.
Và nếu bạn nào có phương pháp đặt stop loss hay take profit hợp lý thì thậm chí bạn còn có thể ăn chọn được xu hướng này. Ngoài cách chúng ta kết hợp Bollinger Band với những cái vùng hỗ trợ và những cái vùng kháng cự như mình đã nói ở trên, thì mình có tham khảo và mình có đi hỏi ý kiến của rất là nhiều các bạn trader khác. Thì các bạn có thể bảo là có thể kết hợp thêm những cái chỉ báo khác và những công cụ khác, ví dụ như là những đường MA hoặc những cái đường EMA. Thì những cái điều này theo mình là nó chưa phải một sự kết hợp hoàn hảo, bởi vì những cái đường MA hoặc những đường MA thì nó là những cái tín hiệu nó trễ đi sau những cái đường giá của thị trường. Vậy nên nhiều khi nó sẽ cho chúng ta kết quả nó sẽ không chính xác, hoặc là khi chúng ta có cái điểm vào lệnh thì giá nó đi quá là sang cái điểm vào lệnh đó rồi, và nó sẽ không phải là một cái điểm vào lệnh tốt. Và theo những cái chắt lọc của mình và theo những kinh nghiệm của mình thì mình nghĩ là chúng ta sẽ có thể chúng ta sử dụng vào những cái công cụ để chúng ta xác định được những cái sự tăng trưởng bất thường trong cái khối lượng giao dịch. Và ở đây chúng ta sẽ có thể chúng ta sử dụng một là MFI và hai chúng ta sẽ sử dụng là OBV. Ví dụ như trong trường hợp này mình lựa chọn kết hợp thêm chỉ báo MFI vào hệ thống giao dịch. Vậy thì các bạn có thể hiểu một cách đơn giản như sau. Đường MFI vượt lên trên mức trung bình 50 cho thấy dấu hiệu của xu hướng tăng, tức là chưa có thể vào lệnh buy. Còn nếu MFI chạy thấp hơn mức 50 thì thị trường đang có xu hướng giảm, cũng có nghĩa là cơ hội vào lệnh sell đã xuất hiện. Nhìn vào màn hình này, các bạn có thể thấy chúng ta đang quan sát đồ thị ở khung H4 cầm Uzi. Thực hiện lần lượt các bước phân tích như đã bàn thì các bạn sẽ thấy tại vùng thu hẹp của Bollinger Band, giá bắt đầu đi xuống và dao động xung quanh vùng hỗ trợ. Tiếp đó một cây nến đỏ thân dài đã cắt qua rồi đóng tại dưới key level này. Thêm vào đó là chỉ số MFI khung dưới cũng cho thấy chỉ báo đang tụt dần xuống dưới mức trung bình, chứng tỏ sức mạnh của bên bán đã được củng cố chắc chắn hơn. Như vậy, các tín hiệu đều xác nhận thị trường đang bắt đầu một xu hướng giảm và đây là cơ hội cho chúng ta vào lệnh sell. Các bạn có thể đặt điểm stop loss ở ngay phía trên của cây nến Marubozu, đồng thời đặt điểm take profit theo tỷ lệ RR là 1-2. Đó là với lệnh sell, còn với một lệnh buy thì các bạn cũng làm theo phương pháp tương tự. Như trong trường hợp này, đầu tiên các bạn cần xác định vùng thu hẹp của Bollinger Band. Tiếp đó các bạn sẽ thấy đường giá đang di chuyển dần về phía dải trên của Bollinger Band. Chúng ta cũng thấy một loạt những cây nến xanh đóng cửa phía trên của dải Bollinger. Sau đó có một cây nến xanh dài phá vỡ vùng kháng cự, cho tín hiệu về sự thay đổi của xu hướng thị trường. Mặt khác thì đường MFI cũng dao động phía trên đường 50 và vẫn tiếp tục tăng lên. Điều này đã xác nhận lại tín hiệu về sự thay đổi của xu hướng và cho thấy thị trường đang bước vào một trend tăng mới. Với setup lệnh buy này, mình lựa chọn lệnh vào tại giá mở cửa của cây nến đỏ tiếp theo, stop loss tại dưới vùng kháng cự và take profit theo tỷ lệ RR là 1-2. Tuy nhiên, như mình đã nói, thông thường những trendline sau vùng thu hẹp của Bollinger Band sẽ khá mạnh và kéo dài. Và trong ví dụ này, các bạn cũng dễ dàng thấy được là giá vẫn tiếp tục tăng cao hơn, cũng có nghĩa là chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng một mức lợi nhuận cao hơn nữa. Như vậy là vừa rồi mình đã giới thiệu cho mọi người các cái bước để chúng ta có thể sử dụng chiến thuật này. Và như thường lệ thì bất cứ một cái chiến thuật nào nó sẽ có những trường hợp nó sẽ đưa ra những cái tín hiệu lỗi và nó sẽ đưa ra những tín hiệu mà nó chưa chính xác. Những tín hiệu fake này hay xảy ra khi giá phá vỡ giải và tạo thành xu hướng mới. Vấn đề của các tín hiệu fake này là giá sẽ không đi đúng theo xu hướng mà sẽ đột ngột đảo chiều. Cụ thể là một tín hiệu buy giả sẽ xuất hiện khi giải BB thu hẹp và giá phá vỡ giải trên của chỉ báo cho thấy dấu hiệu một xu hướng tăng. Tuy nhiên, tín hiệu này không kéo dài được bao lâu bởi vì giá nhanh chóng lùi xuống dưới giải trên của BB và có xu hướng phá vỡ giải dưới của Bollinger Band. Vậy thì câu hỏi được đặt ra sẽ là làm như thế nào để chúng ta có thể tránh được những cái bẫy này? Chìa khóa của vấn đề chính là các bạn hãy chú ý đến hành động giá và quan sát các đỉnh, đáy xung quanh điểm entry một cách thật kỹ càng. Hãy nhớ về cơ bản thì một xu hướng tăng chính là một chuỗi những đỉnh tăng dần đi kèm với những đáy cao dần. Có thể giá sẽ tạo thành một vài đoạn điều chỉnh giữa chừng nhưng xu hướng chung sẽ vẫn là xu hướng tăng. Mình biết là các bạn sẽ có thể cảm thấy là những cái điều mà chúng ta vừa chia sẻ là những cái điều rất là cơ bản, cũng như là những cái điều mà tưởng chừng như là ai cũng đã nắm rõ trong lòng bàn tay. Tuy nhiên một lần nữa mình nhắc đi nhắc lại rất là nhiều lần, đó là những cái thứ căn bản nhiều khi nó sẽ đem lại những cái lợi ích thực sự sẽ rất là lớn. Và nhiều khi chúng ta sẽ mải mê chúng ta đi tìm được những cái gì đó nó khá là cao siêu và khá là phức tạp, nhưng chúng ta lại không nắm rõ được nó bằng những kiến thức cơ bản. Vậy nên những cái điều đó có khi nó sẽ không đưa lại cho mọi người một cái kết quả tốt như cái việc cho nắm được rõ những kiến thức cơ bản đâu. Chính vì vậy nên mình hy vọng các bạn sẽ luôn nhớ cái điều này, đấy là một câu nói được rất là nhiều lần: xu hướng là bạn. Trong một cái xu hướng tăng thì chúng ta sẽ đi tìm kiếm những cơ hội để chúng ta sẽ mua vào. Và ngược lại, đối với những cái cơ hội mà trong những cái xu hướng giảm thì chúng ta sẽ hiển nhiên là chúng ta sẽ đi tìm kiếm những cái cơ hội để chúng ta sell.
Và đây là những cái điều cơ bản nhưng nó sẽ giúp cho mọi người tối đa hóa được lợi nhuận, và nó sẽ giúp cho chúng ta có được những điểm entry thực sự sẽ rất là tốt. Và hy vọng qua video ngày hôm nay mình đã có thể chia sẻ với bạn một cái chiến thuật mới có hiệu quả và sẽ có thể áp dụng được ngay lập tức khi các bạn xem được cái video này. Và nếu trong quá trình các bạn có thể áp dụng cái chiến lược này, có thể trải nghiệm cái chiến lược này mà các bạn có bất cứ cái vấn đề gì các bạn cần hỏi, cần chia sẻ, hoặc là bất cứ những cái điều gì các bạn cảm thấy là có thể sẽ làm cho chiến thuật này có thể nâng cấp được nó hơn, tốt hơn, mạnh hơn và chính xác hơn, thì đừng ngần ngại các bạn để trao đổi trực tiếp với mình, và mình sẽ rất muốn là sẽ có thể update được cái chiến lược này của mình để trong những phiên bản sau nó sẽ tốt hơn, chính xác hơn và nó sẽ hoàn thiện nhiều hơn. Và cảm ơn các bạn dành thời gian theo dõi video của mình hôm nay, và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Xin chào.